Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi sử dụng một chiêu nhất kích tất sát nhằm kết liễu sinh mạng Đường Tam, Bỉ Đông đã bị thương vô cùng nghiêm trọng. Mắt thấy 6 vị cung phụng sắp đến nơi, Đường Tam muốn nhân cơ hội này giải quyết luôn Bỉ Đông nhưng là vẫn không kịp. Lúc này, ngăn trở Đường Tam là hai anh em cung phụng 96 cấp, một người là Thiên Quân Đấu La, người còn lại chính là Hàng Ma Đấu La. Cùng sở hữu võ hồn giống nhau, lúc này ở giữa không trung, hai thanh bản long côn đã được hai gã xuất ra cùng một lúc. Ngay sau đó, hai con thanh long một đỏ một xanh quấn quanh thanh vũ khí rồi gầm lên một tiếng lao thẳng về phía Đường Tam. Đường Tam nhất thời lưu về phía sau mấy bước mới có thể miễn cưỡng đứng vững lại. Hắn đương nhiên không thể chống lại hai gã phong hào đấu la 96 cấp đồng thời công kích. Điểm mấu chốt vẫn là nhờ có Hải Thần Tam xoa kích mượn sức nặng 10 vạn 8.000 cân hóa giải một đòn công kích kia. Nhưng mà đối với Đường Tam mà nói, chuyện này tuyệt đối cũng không phải là điều hắn để tâm. Điều làm cho hắn lo lắng nhất chính là ở phía dưới chân thành. Vừa rồi, ba lão giả kia khi nãy vào chiến trường, thực lực nhất định tuyệt không kém hơn so với hai gã này. Có cường giả như thế gia nhập chiến trường, tình thế tốt đẹp kia của Thiên Đấu Đế Quốc đại quân sợ rằng lành ít dữ nhiều. Không để Đường Tam có nhiều thời gian để suy nghĩ, hai gã phong hào đấu la 96 cấp kia lại một lần nữa công kích đến. Động tác bọn họ chẳng những nhanh chóng, hơn nữa lại còn phối hợp vô cùng hoàn mỹ, không chút khuyết điểm. Để tam khổn hoàn trên hai cây bản long côn đồng thời phát sáng, cả hai thanh trưởng côn nhất thời bành trướng lên gấp mấy lần. Phía trên tường thành của Gia Lăng Quan, đám hồn sư của võ hồn đế quốc mắt thấy Đường Tam bị hai vị phong hào đấu la 96 cấp cuốn lấy, nhất thời tinh thần đại chấn, khí thế quật cường. Lúc này, ba vị cung phụng nọ đã tiến vào Gia Lăng Quan, đám hồn sư của võ hồn đế quốc như hổ mọc thêm cánh lúc này lại càng phấn khích. Bên trong Gia Lăng Quan, ba tiếng nổ đồng thời bộc phát, một cái hố đường kính hơn 30 thước đột ngột xuất hiện, cơ hồ ngay lập tức đem chiến sĩ của võ hồn đế quốc cùng với chiến sĩ của Thiên Đấu Đế Quốc tách ra làm hai phía. Máu huyết cùng với chân tay đứt đoạn, bay tán loạn, khi thế công kích của Thiên Đấu Đế Quốc nhất thời bị chặn lại. Ba lão giả khí độ trầm trọng chợt xuất hiện, đứng ngạo nghễ trước mặt đại quân, đám lục quái chứng kiến một màn này cũng sợ hãi không thôi. Tuy thực lực bọn họ đã tăng lên rất nhiều, nhưng để cùng lúc đối phó với ba vị phong hào đấu la trên 96 cấp tuyệt đối là điều hết sức khó khăn. Bản xem trước đã hé lộ tạo hình một nhân vật mới mặc trường bào màu xanh, hắn được gọi với cái tên Quang Minh Đấu La. Lúc này, hắn cùng với hai người khác đã xuất ra võ hồn của mình. Đây cũng là chi tiết đoạn phim cải biến rõ hơn so với nguyên tác, khiến bộ phim ngày càng trở nên gay cấn. Nhận ra điểm bất thường, đại sư ra lệnh cho tất cả đường ra quân khởi động nỏ tiễn, đồng thời bảo vệ cho toàn quân lui binh. Thế nhưng ở ngoài thành, Hoàng đế Tuyết Băng cùng với Quan Long Nguyên Soái tựa hồ không biết bên trong xảy ra chuyện gì, nghe lệnh lui binh nhất thời không biết làm như thế nào. Cố gắng công thành suốt thời gian qua, nếu lúc này còn bỏ lỡ, e rằng không có cơ hội lần hai. Nghĩ là làm, Tuyết Băng bỏ qua lệnh lui binh của đại sư, ra lệnh cho Quan Long tiếp tục công phá Gia Lăng Quan. Quan Long Nguyên Soái trong lòng mừng rỡ, xem ra công lao phá hủy Gia Lăng Quan lần này e rằng phải rơi vào tay hắn rồi. Đám binh lính Thiên Đấu Đế Quốc đang do dự muốn rút lui. Lúc này, nghe được tiếng chống tiến công từ bên ngoài Gia Lăng Quan truyền vào, không thể không phát động công kích lần nữa. Cái này chính là quân lệnh Như Sơn, quân pháp vô tình, bọn họ cũng không có sự lựa chọn khác, chỉ có hồn sư địa vị coi như cao hơn một chút, bọn họ chỉ nghe theo mệnh lệnh của đại sư, lúc này mới nhanh chóng từ phía cổng thành rút nhanh ra ngoài. Phía trên tường thành, Đường Tam vừa mới nghe được thanh âm truyền lệnh rút lui của đại sư, nhất thời cũng thả lỏng vài phần, còn chưa đợi tinh thần hắn hoàn toàn thả lỏng, tiếng chống trận ngoài thành đã vang lên. Tuyết Băng, người thật quá hồ đồ a! Đường Tam trong lòng bất đắc dĩ kêu lên mấy tiếng, suýt nữa đã bị một cây bản long côn quét trúng, thân hình chợt lóe lên, đã rất nhanh lui về sau vài bước. Lúc này, hắn cũng không thể quan tâm được nhiều chuyện, việc quan trọng trước mắt là cần phải đối phó với hai tên đấu la đỉnh phong này. Đến đây thì cũng hết tập 237 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.